ví dụ như là những QC bánh bao, QC donut và nhiều thứ khác nữa. Rồi đây mình đã chuẩn bị 3 phần keo sữa, mình sẽ xịt kem kẹo rau vào. Mình sẽ khuấy đều lên nha các bạn. Tiếp đến đó chính là phấn rôm. Phấn rôm này các bạn mua ở siêu thị lúc nào cũng sẵn có nha các bạn. Đây mình sẽ cho vào. Dùng phấn rôm để squishy được che kín lỗ hoàn toàn và bắp chập tăng hơn. Tiếp theo là mình sẽ cho nước rửa tay, một ít nước rửa tay và khô vào để tạo mùi thơm cho squishy nha các bạn. Cho nhiều tí. Ok, khuấy lên nào. Bây giờ mình cho màu cam